Cách xóa lịch sử duyệt web trên Google Chrome. Bạn bấm vào dấu 3 chấm ở góc trên bên phải của trình duyệt. Sau đó chọn theo hình mũi tên màu xanh nha. Tại đây sẽ liệt kê lịch sử duyệt web của bạn. Chọn theo hình mũi tên màu xanh lần nữa nè. Chọn vào ớt văn. Chọn ôn thai nhé. Bạn đánh dấu chọn vào ba mục như hình. Sau đó bấm vào nút Delete Data. Vậy là đã xóa lịch sử duyệt web rồi đó.